các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái mẫu nơ trang trí như thế này. Chúng ta có thể là trang trí lên giày và trang trí lên nón, những cái sản phẩm mà túi cũng được luôn nha các bạn. Rất là dễ móc luôn. Thì Mimi có hướng dẫn là giảm size cũng như là tăng size á. Thì các bạn coi trong suốt cái video mình có nói rất là kỹ càng luôn nha. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nha các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình một ít len nha, và mình sẽ chọn là len Micotông nha các bạn. Các bạn có cái len gì á thì các bạn sẽ móc cái len đó, hoặc là các bạn mà chuẩn bị móc cái màu gì thì các bạn cứ chuẩn bị nha. Ở đây á, là mình sẽ làm ra hai size như thế này cho các bạn nè. Ở đây là cái size nhỏ hơn size này một tí nè các bạn. Và các bạn nếu mà các bạn muốn cái size nó to hơn thì các bạn sẽ làm cái chiều dài ở cái chiếc nơ này nè nó to ra, ví dụ như là 14 móc xích đi thì các bạn sẽ móc là 16, 18, 20 gì cũng được hết. Và các bạn sẽ lên những cái hàng này, các bạn sẽ lên nhiều hàng hơn cho mình, và các bạn nhắm coi nó đủ kích thước rồi á, đủ kích thước để mà tạo nơ rồi thì các bạn sẽ ngưng, các bạn sẽ không móc nữa. Thì đó là cái phần tăng size nha các bạn. Các bạn sẽ móc ra, ví dụ như cái size nó to để mà các bạn kết vào cái nón người lớn á, thì các bạn sẽ móc dài hơn cái số móc xích này ra khoảng tới bao nhiêu đây, và các bạn móc lên cao cỡ bao nhiêu đây, và các bạn sẽ quấn len ở khúc giữa và chúng ta sẽ tạo cái nơ nha. Còn những cái mà nhỏ hơn á các bạn thì các bạn có thể là giảm size lại, thay vì hồi nãy là dài ra phải không, các bạn sẽ làm cho nó ngắn lại nè, ngắn lại, và cái số hàng nó cũng sẽ tương tự như thế này đây. Và chúng ta sẽ tạo cái dây ở phía giữa này để mà chúng ta cố định lại cái nơ nha. Bây giờ là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái mẫu cái size này nè. Thì các bạn chuẩn bị cho mình là kim khâu len nè, kéo cắt len. Các bạn nếu mà muốn cái nó to hơn á các bạn thì các bạn dùng cái kim 3mm nha. Còn nếu mà cái sản phẩm mà nó vừa á, thì các bạn dùng kim hai đầu số 34, và mình sẽ sử dụng đầu số 4 nha các bạn. Rồi các bước chuẩn bị của mình chỉ là bấy nhiêu thôi. Bây giờ chúng ta chuẩn bị len và chúng ta bắt đầu nè. Rồi bây giờ các bạn tạo cho mình nha các bạn. Các bạn tạo cho mình là 15 móc xích. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 và 15 móc xích đó các bạn. Nếu mà các bạn muốn nó to hơn thì các bạn sẽ móc là 18, 19, 20 gì cũng được nha các bạn. Còn nếu mà muốn nhỏ hơn á, các bạn có thể là móc 12 hoặc có thể móc 13 hoặc là 14 nha. Rồi ở đây các bạn sẽ lên cho mình 2 móc xích nè. 1, 2. Ở cái nơ này thì chúng ta sẽ móc là những mũi nửa kép nha các bạn. Vì vậy thì các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ 15 á, các bạn móc cho mình một mũi nửa kép, đâm kim vào cái chân móc thứ 15 nè, móc cho mình một mũi nửa kép. Rồi cái chân móc còn lại sẽ móc những mũi nửa kép vào, mỗi chân móc là một mũi nửa kép. Cái này bạn có thể trang trí lên những cái sản phẩm mà giày cho bé á, các bạn rất là dễ cưng luôn á, hoặc là nón nè. Đây. Rồi bây giờ là gần tới cái cuối rồi, các bạn sẽ nẹp cái sợi len này vào luôn đi nha các bạn. Để một lát nữa chúng ta khỏi cần giấu, chúng ta chỉ cần cắt len thôi. Nếu các bạn làm nhỏ hơn thì các bạn có thể làm 13, 14 móc xích nha. Các bạn lớn hơn thì các bạn móc 16, 17, 18, 19, 20 gì đó. Và chúng ta sẽ tăng cái số hàng này lên. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ lên 2 móc xích nè các bạn. Chúng ta kéo cái này nè. Chúng ta kéo cái này lại nè. Cắt bỏ cái này đi.
Rồi bây giờ chúng ta đã lên 2 móc xích rồi, quay ngược đầu móc lại nè các bạn. Ở đây á, thay vì mình đâm kim vào cái chân móc thứ nhất là nó có 2 cái nhánh luôn đúng không các bạn, nhánh trong và nhánh ngoài nè, nhưng mà bây giờ mình sẽ tạo đường gân cho cái sản phẩm nha. Mình sẽ đâm kim vào cái nhánh bên ngoài á nè, cái nhánh bên ngoài như thế này, và chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Rồi bây giờ là những cái nhánh bên ngoài ở mỗi chân móc á các bạn móc là những mũi nửa kép nha. Bây giờ là mình sẽ móc tới cuối hàng luôn nha các bạn. Cái mẫu này thì mình ứng dụng lên những cái chiếc giày cho bé rất là xinh luôn. Các bạn có thể vào cái Zalo với lại Facebook của mình á, để mà các bạn tham khảo mẫu và các bạn trang trí nha. Rất là nhiều mẫu cho giày dép và mẫu của các con vật nữa đó các bạn. Cái mẫu nơ này là khá đơn giản nè. Rồi bây giờ tới cái chân móc cuối cùng này các bạn sẽ đâm kim vào nguyên cả cái chân móc luôn nha các bạn, để nó cố định lại cái bên mép á các bạn nè, để nó cố định lại cái bên phần mép đó nha. Mình sẽ không có đâm kim vào cái nửa nhánh bên kia. Rồi bây giờ là chúng ta đã kết thúc cái hàng thứ hai rồi, chúng ta sẽ lên cái hàng thứ ba nha. Chúng ta cũng sẽ lên 2 móc xích nè, chúng ta sẽ quay ngược đầu móc lại. Bây giờ tương tự mình sẽ đâm kim vào cái nhánh bên ngoài á các bạn. Chân móc đầu tiên nè, nhánh bên ngoài, tạo một mũi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục làm tới cuối hàng luôn nha các bạn. Chúng ta tạo những cái đường gân nổi á, để cho cái sản phẩm của chúng ta được có điểm nhấn á các bạn. Nếu như mà mình làm mà không có đâm kim vào cái chân ở nhánh ngoài á, cũng được nữa, thì mỗi cái sản phẩm thì của chúng ta là đều có một cái sự khác biệt với nhau. Ví dụ như hôm nay chúng ta trang trí một cái sản phẩm nổi gân như thế này, hôm khác thì chúng ta lại làm một cái trang trí là không cần nổi gân. Đây, chân cuối cùng nè, chúng ta đâm kim vào cái thân chân móc luôn, chứ không có cần đâm kim vào một nửa chân móc nha. Rồi chúng ta sẽ kéo len qua. Chúng ta đã tạo được 3 hàng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên nữa nè, quay ngược đầu móc lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên hàng thứ tư và cũng sẽ móc những mũi nửa kép. Chúng ta khi mà chúng ta móc cái kim móc mà 3mm với cái kim này nè, chúng ta sẽ ra cái size khác nhau nha các bạn. Cái size của 3mm nó sẽ mềm hơn một chút xíu, còn cái size này nè nó sẽ đứng phơm một chút xíu nha các bạn. Size 3mm thì nó sẽ to hơn, còn cái size này thì nó sẽ nhỏ hơn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nè. Rồi bây giờ mình đã móc được đến cuối hàng rồi. Rồi đây các bạn, khi mà các bạn làm cái size nhỏ này nè, các bạn làm size nhỏ này thì các bạn làm khoảng 13 14 móc xích ban đầu đúng không, thì các bạn chỉ lên 4 hàng móc như thế này thôi, lên 4 hàng móc như thế này và mình kéo cắt len. Các bạn có thể dùng kim khâu len á, các bạn di chuyển cái sợi len này nè ra phía giữa, mà chúng ta khỏi cần cắt len nha, ra phía giữa này và chúng ta sẽ cố định lại cái chỗ này. Còn không thì các bạn sẽ đợi mình móc hết cái hàng thứ 5 này cho cái size này nha. Móc hết cái hàng thứ 5 này và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn.
Nếu mà các bạn làm size nhỏ thì các bạn dừng ở 4 hàng như thế này thôi nha. Còn cái size của mình sẽ to hơn size của các bạn một xíu. Hoặc là ai đang móc cái size của mình như thế này nè, thì các bạn sẽ móc đến 5 hàng. Còn các bạn nào mà size lớn hơn của mình nữa, ví dụ như 18, 19, 20 đó, thì các bạn lên hàng thứ 6, hàng thứ 7 cho mình nha. Sau đó mới tạo cái nút thắt ở phía giữa để tạo cái nơ á các bạn. Và các bạn thấy là nó hiện cái đường gân lên này nè. Còn các bạn mà muốn móc là mũi kép hoặc là mũi móc đơn gì cũng được hết á, thì cái nơ nó khá là đơn giản mà các bạn có thể là tùy cơ ứng biến nha. Mình có rất là nhiều mẫu nơ thì các bạn có thể tham khảo nha các bạn. Rồi ở đây các bạn sẽ móc lên một móc xích cho mình, kéo ra một sợi len dài đi các bạn, kéo một sợi len dài và cắt len nha. Mình đã cắt len rồi nè. Bây giờ mình sẽ lấy cái kim khâu len này nè, mình xỏ len. Rồi mình đã xỏ len xong rồi. Bây giờ mình sẽ chọn cái mặt mà nó có gân nổi như thế này nè. Đây, mình sẽ chọn cái mặt này là mặt phải nè, cái này là mặt trái. Vì vậy là mình sẽ đâm kim qua cái chỗ này nè các bạn, đâm kim cho nó ra giữa nha. Đâm kim chỗ này cho nó dễ là được rồi. Đâm cho nó ra giữa là được rồi nha các bạn. Thay vì mà mình cắt len á, mình không cần cắt len đâu, mình sẽ đưa nó ra giữa luôn. Rồi mình đã dời nó ra giữa rồi nè các bạn. Vậy thì bây giờ mình sẽ ốp nó lại. Khi mà các bạn 4 hàng á, các bạn cũng sẽ ốp nó lại như vậy luôn nha. Đây. Đó, bây giờ là chúng ta đã ốp nó lại như thế này rồi nè. Bây giờ là việc của chúng ta là chỉ quấn nó lại thôi. Quấn nó lại như thế này. Rồi mình điều chỉnh nó coi là nó ở giữa chưa. Khi mà nó ở giữa rồi á, là mình sẽ quấn thêm vài vòng nữa. Khi quấn á, các bạn cũng rút nó lại nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn lật ngược sản phẩm lại nè. Các bạn sẽ đưa cái kim khâu len này nè vào lại. Hồi nãy các bạn giữ cũng được nữa, tại mình thấy nó chật chội á, cái mình tháo nó ra. Rồi bây giờ là mình đã cố định lại được rồi đúng không các bạn? Và đây là mặt sau. Thì chúng ta sẽ đâm kim qua đây nè. Chúng ta sẽ tạo thắt lại vài vòng nha các bạn. Khi mà các bạn thắt một cái vòng đầu tiên á, là nó đã cứng rồi nè. Đó, nó đã cứng như thế này rồi nè. Đây, một cái nơ của chúng ta. Một lát nữa chúng ta sẽ định hình nó lại nha. Và bây giờ chúng ta sẽ làm thêm vài đường nữa đi các bạn. Rồi chúng ta luồn qua. Sau đó là chúng ta sẽ giấu len nè. Chúng ta sẽ đưa nó vô trong cái mũi móc nè. Và chúng ta giấu len. Rồi mình giấu bao nhiêu đó là chắc lắm rồi đó các bạn. Tại vì mình đã quấn mấy vòng ở bên kia rồi. Mình cắt len nha. Rồi sau đó là mình sẽ làm cho cái chỗ này nè nó đẹp lại. Hoặc là các bạn á, mình lấy những cái hạt ngọc trai á các bạn,
những cái hạt ngọc trai như thế này nè. Đây nè, mình sẽ lấy keo nến á, mình dán vào đây cái vòng tròn á, để cho nó lắp cái chỗ này nè, cho nó đẹp hơn ha. Rồi bây giờ là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn những cái mẫu nơ trang trí như thế này. Cái này là mình lên là 15 móc xích và lên 5 hàng ha. Còn cái này là mình làm 14 móc xích nè, lên 4 hàng nè. Thì các bạn nếu mà nhỏ hơn á, thì các bạn làm 13 móc xích cũng được, và lên 4 hàng. 4 hàng là tối thiểu nha các bạn. Rồi ví dụ như các bạn là muốn cái sản phẩm này nó to hơn nữa thì là 17, 18, 19, 20 móc xích gì đó, và lên 6, 7 hàng cho mình nha. Bây giờ là mình đã hoàn thành xong cái video hướng dẫn cái nơ trang trí mà đơn giản như thế này, cũng không có kém phần xinh xắn đúng không các bạn. Ví dụ như cái nơ này đi, mình sẽ trang trí vào đây nè, thì nó đã tạo cái điểm nhấn cho cái sản phẩm của mình này nè. Rồi bây giờ là mình chúc các bạn thành công nha. Nếu mà các bạn thích cái video này á, các bạn nhấn like ở phía bên trái và nhấn đăng ký kênh ở phía bên phải nha. Và các bạn có gì không hiểu các bạn cứ comment ở cái phần bình luận bên dưới, mình sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn. Và các bạn nếu mà các bạn hoàn thành được cái sản phẩm mà các bạn ưng ý, các bạn nhớ comment cho mình biết là các bạn đã làm được luôn nha. Mình chúc các bạn thành công nha các bạn. Xin hẹn gặp lại ở những cái video kế tiếp nha. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video lần sau. Bye bye.